Kéo này lên trên đi. Hi, xin chào anh em. Hôm nay mình sẽ quay về clip đi săn zombie. Rồi mình được làm người. Thôi mình không đánh nhiều nữa. Bây giờ mình sẽ bắn bằng khẩu Jackhammer Gold. Chị sang chế độ đối dao để em nha. Ok. Thằng ngồi cạnh là em mình nhé. Cái S rồi. Máy khách đạn. Rồi. Lại thanh niên cái cãi rồi. Mấy con kia đi. Khẩu này mình không kiếm vĩnh được, rất là khó. Nên chỉ được ngày. Khẩu này bắn gần rất là mạnh nhưng mà bắn xa thì lại yếu. Thôi chị. Bạn ra gì? Cái map này mình chưa chơi lần nào nên là không quen. Em mẹ y tá nhỉ? Cầm quả bom đáp lên khe. Dốc xuống mẹ. Anh đã không thấp đó. Cứ đi anh chơi. Tập trung tí. Ui giời ơi, cầm dao chém anh à. Thanh niên này còng. Game này cũng rất nhiều, khá là nhiều dân Việt Nam chơi. Con này đáp mìn này là nó sẽ được tăng rất nhiều máu. Từ hồi bóng tí đã, tí chém cái mạnh. Hai hero. Hình như là có một thanh niên chưa biến người ấy. Chưa biến hero. Thêm thằng nữa ra đi. Đấy.
thanh niên này làm thế rồi chả chịu bên. Em bảo Từ từ chú. à để tí mình bắn giom. À đâu, tí đi ra. Và sau ván này chúng mình sẽ đi chơi dao. Em hết hai và xe cho mình xe ra bơ nữa. Đúng đó. Lâu không bắn giòm toàn đi chơi dao, bây giờ bắn gà quá. Toàn làm giòm Kinezio là giỏi. Bắn dao mất hẳn 2 mạng. Để hò nha. Để hò mà đấy. Ừ. Chú cứ nhanh nhiều anh không tập trung được. Áp bông này. Cái này ấy. Đá tiếp. Luôn cho này đá tiếp đi. Lo rồi, nhưng không được làm. Đá tiếp. Ao lên. Món nó tung quá. Đúng người. Này làm sao được. Đá tiếp. Rồi. Đáp trúng rồi. Có tội là 2 thằng ấy rồi. Một thằng ra đi. Ôi dồi đông quá. Ô chạy đường nào nữa. Ôi trời. Chạy cứ bị mắc khoảng. Top 6. Bắn gà quá anh không cả. Dao Lần đi. này đi dao. Hãy xem thử cái cây búa của mình nó mạnh đến đâu. Khoa đăng. Mình biết tiếng Trung Quốc nha em. Anh trước, chú sau. Để. Mạnh ơi. Tốt được 4 kill. Tem nó 4 kill. Gì cái tên nó. Rồi. Rồi. Mình chơi hết luôn. Càng một sống bóng chớ phút bên lại bằng một cô gái, hay anh vẫn sẽ lặng lẽ để bên dù không nắm tay nằm chung mãi mãi. Cái gì con dính mà. Đừng. Nhanh. Ngoan. Làm 2 ván ra nhá. Một thôi. Ui,
chém vào chân. Thằng này khôn phết hạt người. Tôn Ngộ không. Tôn Ngộ búa. Tôn Ngộ. Tôn Ngộ. Tôn Ngộ. Ui, con Nepal. Tôn Ngộ. Có một ultimate ngon. Theo anh em mình cũng phải nạp thẻ Trung Quốc vào để mua. Ở trong cái tủ còn hai cái nhỉ cu? 2 cái 500. để thấy em rõ hơn để có thể nhớ em từ xa âu yếm hơn cả một sống mong cho thu bên lại bằng một cô gái Đảng trời cái phải nghe hay anh vẫn sẽ lặng lẽ kế bên dù không nói về những đường chung mãi mãi và thằng em trai mình nó chơi cái này chơi cũng tạm được nhưng mà chơi gọn nên anh lùi bước về sau để thấy em rõ hơn để có thể nhớ em từ xa âu yếm hơn cả một sống mong cho anh em nó thấy chơi không hay thì nó cô chơi gái hay anh vẫn sẽ lặng lẽ kế bên dù không nói về những đường chung mãi mãi và từ đây anh hồn nhiên đây là vẫn nghe hết nào thì Ngắn cái đấy con này nó thì bắn nữa cũng được cái này kìa. nó cứ bắt vào cài cái quán mình khi nào mình sẽ hướng dẫn anh em làm cái clip tải game này hoặc tải game truy kích mobile về máy. Đọc kích thì nick cái là happy cream. Xẹt này Không ngăn bố con nào hết. Ăn bắn đi. ở trong cái game này toàn được tặng cái thanh kiếm này kiếm mình Rồi. cái hạng này. Cố gắng win ván này. Nepal Bông ba. Bố con chi. Để con sống. Không có đi ra. Lạnh làm cái gì dùng cho xem anh em xem đôi lúc em trên ánh mắt của anh để dường như lúc nào em cũng hiểu thấu lòng anh không thể một lời em không thể để giật mình nào được Ở tụ đây không nên có ai anh nào. lùi bước về sau Đi chơi bảo. thấy rõ hơn để có thể nhớ em từ xa âu yếm hơn từ Trung Quốc là chơi cả chiến là rất là khôn. cô bên lại vừa bằng một cô gái hay anh vẫn sẽ lặng lẽ kế bên dù không nắm tay nhưng đường chung mãi mãi Trung Quốc là chơi và từ ấy anh mất anh hồn nhiên từ Thái rồi. Móc đi. Móc này nào chưa biết anh